Xin chào các nhà huấn luyện, tôi là Leo Leo VGC đây. Trong thể thức đấu đôi VGC, ngoài những Pokemon đóng vai trò gây sát thương chủ lực ra, thì một vị trí không thể thiếu khác là các Pokemon hỗ trợ. Việc vận hành tốt các Pokemon hỗ trợ chính là chìa khóa dẫn tới chiến thắng trong các trận đấu. Pokemon hỗ trợ cũng đóng vai trò điều tiết nhịp độ và lối chơi của cả một đội hình. Thế nên đây là vị trí tối quan trọng trong team, hay cũng có thể nói chúng là những Pokemon không thể thiếu. Hôm nay, hãy cùng điểm qua top 10 Pokemon hỗ trợ mạnh nhất trong VGC thể thức đánh đôi. Đeo ba lô vào, chọn Pokemon đầu tiên, vì chuyến hành trình hôm nay bắt đầu rồi. Bạn cần một người vừa kiểm soát tốc độ, vừa phá chiến thuật đối phương, lại còn tạo áp lực điện giật từ trên trời rơi xuống. Thunderous Incarnate Form chính là thần sấm ẩn mình bạn đang tìm kiếm. Với song hệ điện và bay, Thunderous sở hữu nền tảng phòng ngự vững chắc, hoàn toàn miễn nhiễm với các đòn hệ đất như Earthquake, vốn là nỗi khiếp sợ của nhiều Pokemon. Ngoài ra, hắn còn kháng các hệ như giác đấu, bọ, bay, cỏ và thép, cho phép tồn tại bền vững trong nhiều tình huống giao tranh. Tuy nhiên, hãy cẩn trọng. Thunderous có điểm yếu rõ ràng trước các đòn hệ đá và băng, đặc biệt chiêu Rock Slide và Ice Beam đang rất phổ biến hiện nay, có thể khiến thần sấm này chao đảo nếu không chuẩn bị kỹ lưỡng. Điều khiến Thunderous trở nên đặc biệt chính là khả năng hỗ trợ tốc độ và phá chiến thuật cực kỳ linh hoạt nhờ vào đặc tính Prankster. Mọi chiêu hỗ trợ hắn tung ra đều được cộng 1 ưu tiên, nghĩa là hành động trước cả những kẻ nhanh nhất trên sân đấu. Không chỉ mạnh về chiêu thức, Thunderous còn cực kỳ đa dụng về hệ. Nhờ kháng cỏ và giác đấu, hắn có thể đối đầu tốt với những cái tên khó chịu như Amoonguss hay các tay đấm như Urshifu. So với Whimsicott hay Tornadus, Thunderous cũng trâu bò hơn hẳn, dù vẫn nên cân nhắc mang theo Focus Sash để tránh bị hạ gục bất ngờ. Đừng để vẻ ngoài dịu dàng của cô ấy đánh lừa bạn. NDDF là một trong những chuyên gia kiểm soát sân đấu đỉnh cao và là cánh tay phải không thể thiếu trong những đội hình tâm linh siêu đột phá. Sở hữu song hệ thường và siêu linh, NDDF có một bộ tương tác hệ thống rất đáng chú ý. Cô miễn nhiễm hoàn toàn với các đòn hệ ma, đồng thời kháng giác đấu và siêu linh, giúp cô tồn tại tốt trong những tình huống căng thẳng giữa trận. Tuy nhiên, hãy để mắt tới những chiêu thức hệ bóng tối và bọ, đây chính là điểm yếu của cô nàng dịu dàng nhưng đầy toan tính này. Một điểm nổi bật khác là ngay khi vào sân, khả năng đặc biệt Psychic Surge của cô sẽ lập tức triệu hồi Psychic Terrain, một dạng sân nhà tuyệt vời dành cho các đội hình tâm linh. NDDF mạnh mẽ không phải vì cô gây sát thương, mà vì cô tạo ra môi trường lý tưởng để cả team bùng nổ. Với lượng máu ổn định, chỉ số đặc phòng cao và khả năng miễn nhiễm Priority nhờ Terrain, cô trở thành trụ cột chiến thuật không thể thiếu trong mọi đội hình Hyper Offense thiên về cấu trúc combo. NDDF dịu dàng, yên tĩnh, nhưng lại là người bảo mẫu thép đứng sau thành công của mọi chiến thuật tâm linh. Nhỏ nhắn, xù lông và siêu quậy, nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa bạn. Whimsicott chính là cơn ác mộng tốc độ của mọi huấn luyện viên và là biểu tượng của lối chơi hỗ trợ siêu cấp tinh quái trong VGC hiện đại. Sở hữu song hệ cỏ và tiên, Whimsicott có khá lợi thế phòng thủ, kháng được giác đấu, bóng tối, nước, điện và cỏ, những hệ khá phổ biến trong meta. Nhưng hãy cẩn thận với những mối đe dọa từ độc, thép, băng, bay và lửa, bởi Whimsicott khá mỏng manh và dễ bị hạ gục nếu trúng chiêu mạnh từ các hệ này. Điều khiến Whimsicott thực sự đáng gờm chính là khả năng hành động cực kỳ nhanh. Nhờ đặc tính Prankster, mỗi chiêu không gây sát thương đều có Priority cộng 1. Dù speed cơ bản không quá cao, nhưng với Prankster, Whimsicott luôn đi trước đối thủ, và điều đó đủ để phá vỡ cả một đội hình. Điểm mạnh của Whimsicott so với Thunderous Incarnate là tốc độ. Whimsicott sở hữu tốc độ nhỉnh hơn, nên tất nhiên khi đối đầu sẽ có sự ưu tiên tốt hơn về tốc độ ra đòn. Sở hữu bể chiêu thức vừa có khả năng setup thế trận như Tailwind hay Trick Room, vừa có khả năng hỗ trợ đồng đội tăng sát thương với Helping Hand, lại còn có khả năng quấy rối đối thủ với Encore hay Taunt. Whimsicott thật sự là một bậc thầy kiểm soát thế trận trên sàn. Whimsicott không phải là Pokemon bạn mang theo để tấn công, nhưng chắc chắn là Pokemon bạn mang theo để kiểm soát, điều phối và quấy rối meta như một vị tướng thật thụ trong hình hài cỏ bông. Fake Out, Sucker Punch, Extreme Speed, không, cảm ơn. Farigiraf miễn nhiễm với tất cả những thứ đó, và đó là lý do vì sao nó là bức tường trắng ưu tiên đáng tin cậy nhất trong mọi đội hình Trick Room hiện đại. Sở hữu song hệ thường và siêu linh, Farigiraf có bộ tương tác hệ rất ổn định, giống với NDDF ở trên. Điểm đặc biệt khiến Farigiraf nổi bật giữa đám đông chính là đặc tính Armor Tail, khả năng vô hiệu hóa mọi chiêu thức ưu tiên mà đối phương tung ra, tức là không còn Fake Out, không còn Aqua Jet, không còn Sucker Punch cách nhịp combo. Đồng đội của bạn giờ đây được thiết lập hoàn toàn tự do, không lo bị ngắt đòn quan trọng. Trong một meta nơi Priority Move tràn lan, việc có một đồng đội như Farigiraf tạo ra vùng an toàn để bắt đầu Trick Room hoặc tung ra chiêu chí mạng là một lợi thế chiến lược không thể bỏ qua. Farigiraf không chỉ bảo kê mà còn chủ động mở đường cho đội hình Trick Room. Với chính tay mình, nó có thể kích hoạt Trick Room, đảo chiều tốc độ trận đấu, biến những Pokemon chậm chạp thành kẻ đi trước áp đảo. Tiếp theo, Helping Hand giúp tăng sát thương ngay lập tức cho những Swifter chậm nhưng mạnh, chẳng hạn như Torkoal, Iron Hands
hay Rhyperior. Falgirirath, bộ não chống chiêu ưu tiên, chuyên gia setup chiến thuật và là hậu phương không thể thiếu trong mọi team trích room đỉnh cao. Tornadus, vị thần gió mang theo làn sóng tốc độ, thổi bay mọi giới hạn chiến thuật trong trận đấu. Không chỉ là biểu tượng, Tornadus chính là trái tim của mọi đội hình Hyper Offense đỉnh cao. Thuộc hệ đơn bay, Tornadus mang theo những ưu thế không thể xem thường. Nó miễn nhiễm hoàn toàn với các đòn hệ đất. Điều này khiến Earthquake vốn rất phổ biến trở nên hoàn toàn vô hại. Nó cũng kháng giác đấu, bọ và cỏ, giúp sống sót tốt trước nhiều kiểu đối thủ. Khả năng nổi bật nhất của Tornadus chính là Speed Control tuyệt đối. Với đặc tính Brainstorm, nó có thể thi triển Trailwind ngay từ lượt đầu tiên, với ưu tiên cao hơn hẳn đối phương. Kết quả, toàn team của bạn tăng gấp đôi tốc độ trong 4 lượt, một lợi thế khủng khiếp trong mọi pha mở đầu. Không chỉ có Trailwind, Tornadus còn mang đến đòn tấn công diện rộng Liquid Storm. Chiêu Flying Type đặc biệt có 30% cơ hội giảm speed của tất cả đối thủ, nghĩa là đồng minh của bạn thì nhanh hơn, kẻ địch lại bị làm chậm. Thế trận nghiêng hẳn về một bên ngay lập tức. Tornadus không chỉ nhanh mà còn thông minh và linh hoạt. Với Rain Dance và Sunny Day, Tornadus sẽ khiến đối thủ vô cùng đau đầu khi phải đối mặt để chống đỡ với khả năng kiểm soát cả hai dạng thời tiết cực kỳ bá đạo và dễ dàng. Tornadus là hiện thân của chiến thuật tốc độ cao, vào sân, tăng tốc, hỗ trợ và tạo đà cho toàn team lăn cầu tuyết. Một Pokemon mà chỉ cần xuất hiện, cả meta sẽ phải xoay theo hướng gió. Bạn vẽ gì cũng được, và với Smeargle, mọi chiến thuật đều có thể trở thành hiện thực. Đây chính là nghệ sĩ chiến thuật tài ba nhất từng bước vào sân đấu VGC. Là một Pokemon hệ đơn thường, Smeargle sở hữu khả năng miễn nhiễm với các đòn hệ ma, một lợi thế không nhỏ trong các trận đấu đôi, nơi Phay Cao và Shadow Sneak thường xuyên xuất hiện. Smeargle không chiến đấu bằng sức mạnh mà bằng trí tưởng tượng. Với chiêu thức độc quyền Sketch, nó có thể sao chép bất kỳ chiêu thức nào từ bất kỳ Pokemon và giữ lại vĩnh viễn như một chiêu thật sự trong bộ kỹ năng của mình. Điều đó có nghĩa là gì? Bạn tưởng tượng ra một combo, Smeargle có thể thi triển nó. Chỉ cần bạn xây dựng đúng bộ chiêu, nó sẽ vẽ nên chiến thuật bạn muốn, theo đúng nghĩa đen. Chỉ số của Smeargle phải nói là rất thấp, nhưng đừng nhầm lẫn, nó có thể gánh nhiều vai trò chiến lược đỉnh cao nếu bạn biết cách dùng. Smeargle là Pokemon bạn không thể đoán trước, và chính điều đó khiến nó trở nên cực kỳ nguy hiểm. Với cây cọ trong tay, nó có thể vẽ lại cả cục diện trận đấu chỉ trong một lượt. Một cây nắm và cả thế giới phải ngủ. Đó không phải là lời đùa. Đó là những gì xảy ra khi bạn đối đầu với Amoonguss trong VGC. Mang song hệ cỏ và độc, Amoonguss sở hữu khả năng phòng thủ bền bỉ vượt mong đợi. Nó kháng giác đấu, nước, điện, cỏ và tiên, cực kỳ phù hợp để đứng tuyến đầu và chịu đòn cho đồng đội. Amoonguss không cần phải nhanh, nó chỉ cần sống sót và khiến cả đội bạn thiếp đi. Chiêu Spore, ru ngủ 100% chính xác, là vũ khí khủng khiếp bậc nhất trong meta. Một cú Spore đúng lúc có thể biến chủ lực của đối thủ thành khúc gỗ trong 2-3 lượt, đủ để team bạn thiết lập và tấn công không bị cản trở. Amoonguss không chỉ là cái nắm ru ngủ, nó là cái nắm bất tử. Nhờ vào đặc tính Regenerator, Amoonguss sẽ hồi lại 1/3 lượng máu mỗi khi rút khỏi sân. Điều này cho phép nó vào, gây rối, rút lui, hồi máu và quay lại như chưa có chuyện gì xảy ra. Amoonguss không phải là Pokemon bạn cần phải nhìn thấy để sợ, mà là Pokemon khiến bạn sợ phải nghĩ đến. Nó không mạnh nhưng nó kiểm soát, và trong VGC, kiểm soát là tất cả. Nó không chỉ là kẻ phản diện mà còn là người hùng thầm lặng bảo vệ cả team bạn khỏi những đòn tấn công dữ dội nhất. Xin giới thiệu Grimmsnarl, bức tường ánh sáng của VGC hiện đại. Với song hệ bóng tối và tiên, Grimmsnarl sở hữu bộ tương tác hệ rất đáng tin cậy, miễn nhiễm hoàn toàn với chiêu hệ rồng, kháng bóng tối và ma, một lớp giáp tâm linh và bóng tối rất khó để xuyên thủng trong những lượt đầu tiên. Điểm khiến Grimmsnarl trở thành trụ cột chiến thuật không nằm ở sức mạnh, mà là khả năng bảo vệ cả team khỏi sát thương bằng những tấm khiên ánh sáng. Nhờ đặc tính Rainster, Grimmsnarl có thể tung ra Reflect và Light Screen ngay trong lượt đầu. Cả hai đều có ưu tiên cộng 1, giảm lần lượt 50% sát thương vật lý và đặc biệt mà đồng đội phải nhận. Ngoài ra, Grimmsnarl có thể phá bệnh đối thủ với rất nhiều chiêu thức khó chịu khác như Spirit Brick, Thunder Wave, Parting Shot, Fire Tears hay Phay Cao. Có thể xem đây là một trong những Pokemon hỗ trợ dễ gây ức chế cho đối thủ bậc nhất ở thời điểm hiện tại. Grimmsnarl là kẻ phá bỉnh, là tường trắng, là người âm thầm vẽ lại chiến trường từng lượt một. Trong một thế giới hỗn loạn của sát thương và tốc độ, nó chính là nhạc trưởng bóng tối điều khiển toàn bộ nhịp điệu trận đấu. Tiếng trống vang lên, cỏ mọc phủ sân, Rillaboom đến rồi đây. Và khi thiên nhiên đánh nhịp, cả trận đấu phải bước theo tiết tấu của nó. Là một Pokemon hệ đơn cỏ, Rillaboom có khả năng kháng tuyệt vời trước đất, nước, điện và chính cỏ, những hệ phổ biến bậc nhất trong đấu đôi. Ngay khi bước chân vào sân, Rillaboom kích hoạt Grassy Terrain nhờ khả năng đặc biệt Grassy Surge, và từ đó mọi thứ thay đổi. Grassy Terrain không chỉ đẹp, nó giúp hồi máu cho toàn team mỗi lượt, giảm 50% sát thương từ Earthquake và tăng sát thương cho các chiêu hệ cỏ. Cả ba yếu tố đều cực kỳ quan trọng trong trận đấu đôi. Đặc biệt, khi Grassy Terrain đang hiện diện, chiêu Grassy Glide của Rillaboom sẽ có priority, cho phép nó ra đòn trước hầu hết đối thủ.
ngay cả khi không đầu tư vào tốc độ. Nhiều khi tôi cũng chẳng rõ vị trí của Rillaboom trong đội hình là hỗ trợ hay là sát thương chủ lực nữa. Vì thật sự con khỉ chơi cỏ này làm được rất nhiều trò. Quấy rối cũng có, mà đóng vai trò sát thương chính cũng được. Rillaboom không phải là một hỗ trợ đơn thuần, mà là một thủ lĩnh. Hắn không đứng sau, mà đứng giữa, đánh nhịp, kiểm soát cục diện từng lượt bằng âm hưởng của rừng xanh. Và khi tiếng trống vang lên, đối thủ chỉ có thể bước theo hoặc là gục xuống. Nó bước vào sân và cả đội hình đối thủ chùng bước. Nó không cần nói, chỉ cần nhìn, và mọi chiêu thức vật lý lập tức yếu đi. Và không phải ai khác, đây là Incineroar, kẻ thống trị vị trí số 1 của các Pokemon hỗ trợ trong VGC suốt nhiều mùa giải. Sở hữu song hệ lửa và bóng tối, Incineroar là khắc tinh của nhiều meta phổ biến. Nó kháng lửa, cỏ, băng, bóng tối, ma và thép, giúp sống sót cực kỳ tốt trước phần lớn những attacker vật lý và đặc biệt. Khả năng đặc biệt Intimidate khiến Incineroar trở nên đáng sợ ngay khi vừa xuất hiện. Chỉ cần đặt chân lên sân, nó giảm attack toàn bộ đối phương vật lý, triệt tiêu sát thương từ những đòn mở màn như Close Combat, Iron Head hay Liquidation. Kết hợp với Parting Shot giúp Incineroar nhảy ra nhảy vào cực kỳ linh hoạt. Nhờ thế mà phát huy gần như tối đa công dụng của Intimidate, biến Incineroar trở thành Pokemon tận dụng nội tại này tốt nhất ở thời điểm hiện tại. Tiếp theo, Fake cao, chiêu ưu tiên làm choáng mục tiêu, đủ để ngắt bất kỳ combo nguy hiểm nào hoặc trì hoãn thiết lập Trick Room, Nasty Plot hay bất cứ thứ gì bạn không muốn xảy ra trong lượt đầu tiên. Incineroar không phải là Sweeper, không phải là tăng, nhưng lại khiến cả trận đấu xoay quanh sự hiện diện của mình. Bằng cách đe dọa, trì hoãn và xoay nhịp, nó giữ cho đồng đội được an toàn và khiến đối phương không bao giờ dám thở phào khi nó còn trên sân. Đây là số 1 của VGC, không phải vì nó mạnh nhất, mà vì không ai làm công việc của nó tốt hơn nó. Ở trên là toàn bộ những đánh giá cá nhân của tôi cho top 10 Pokemon hỗ trợ phổ biến nhất VGC thời điểm hiện tại. Nhắc lại, tất cả chỉ là ý kiến cá nhân, nên hãy xem video với tâm thế vui vẻ là chính nhé. Mọi người đánh giá thế nào về vị trí hỗ trợ trong VGC? Và theo mọi người, còn Pokemon hỗ trợ nào cực kỳ mạnh mà tôi đã bỏ sót hay không? Hãy để lại ý kiến phía dưới phần bình luận. Nếu thấy video hấp dẫn, đừng tiếc với tôi một nút like cũng như đăng ký kênh nha. Giờ thì cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem video này. Xin chào và hẹn gặp lại ở những hành trình tiếp theo cùng với Liu Liu VGC.